So I live in Saigon, để ở Nha Trang mà sống ở Sài Gòn. Nên growing up in Saigon, khó lắm, Sean, because I was different. I looked different. Đúng rồi. Right? So I got picked on a lot. Tại vì just because I look, how I look. I remember lúc mà 1975, we almost lose our country, right? Nó gọi back then là Operation Baby Lift, là it's adoption agency to bring children to America. May quá, ngày sau á, my aunt came and got me, but she picked me up. Cô em đón là độ 10 giờ sáng, 2 giờ chiều hôm đó cái máy bay crash. Operation Baby Lift, the crash in the rice field. And so when we got into the Tân Sơn Nhất airport, John, they bombed the runway. No more airplane. Rồi ngày sau á, người Mỹ người ta nói là nó activate, nó gọi là now we know it's Operation Frequent Wind. So rescue by helicopter. We went in the back of the airport at Tân Sơn Nhất, rồi helicopter nó vào, nó pick up. And so we land on the Midway. Without the Midway, I wouldn't be here, Sean, because the helicopter landed on the Midway. Cái thời gian đầu mà anh qua Mỹ, anh có gặp những cái khó khăn thử thách gì không? Yeah, what I learned when I came to America, number one was racist. Nhiều người, it's just not happening now. Mặc dù là mình là da trắng mà cũng gặp cái trường hợp đó. My eyes were smaller. I would get called a lot of, nhiều người ta gọi name very bad. Mấy đứa nhỏ hay là mấy younger kids, they tease us how we look. They call us really bad name. I don't even want to say it. Right. So we felt a lot of that, Sean, growing up. I did a lot. It was bad. Đến thời điểm nào anh mới có cái ý tưởng là tôi phải tìm ra người cha của tôi, tại vì đây là một cái sự mà anh ấp ủ từ khi mà anh còn nhỏ. Lúc bắt đầu I get older and Hugh bắt đầu làm ở click recorder, and so finally I submitted my DNA through Ancestry. And finally some lady tên của bà là Sherry Stoke, bà sống ở Missouri. Bà nói là hình như uncle của tôi serve in Vietnam. Nên Hugh nói là Sherry hỏi ông được không? Lần đầu á, ông nói no. So he denied it. Bà gọi Hugh lại, bà nói I'm sorry to break your heart. Mà ông nói là no, ông không think ông có a kid over there. So I don't know what came into me, Sean. Rồi bà gọi ông lại. Rồi kỳ này ông nói là maybe. Xong như vậy á, Hugh hired a paternity company. Ông đi Tennessee, ông go submit his DNA. Hugh got Orange, submit my DNA. And then 1 week later, cái DNA result đó là 99.95% là ông là bố của Hugh. That's how I found him. Yeah. So even before I found my dad, I found another cousin, and mấy người ta không có very nice. They don't want to disrupt their family after 50 years, right? Nghĩ là chỉ cần tiền hay là want something. But for me and all the immigration children that I have talked to, người ta chỉ muốn tìm just to know our father. That's it. Right. And so it makes me sad là only around 5%, Sean, have found their father. 5%. Vậy tại sao tìm được cha rồi mà không đổi họ luôn thành người Mỹ mà anh lại vẫn giữ họ Nguyễn là như thế nào? Yeah, you know what, Sean? Cái question is very, very, very important to me. Tại vì Hugh Lê xin kính chào tất cả quý vị khán thính giả. Kính thưa quý vị, trước khi mà đi vào talk show ngày hôm nay, Son muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã ủng hộ cho chương trình trong suốt khoảng thời gian vừa qua. Mới đó mà chúng ta đã được hơn 8 tháng trời rồi. Trong suốt một quá trình dài như vậy, chắc chắn là chúng tôi không thể nào tránh khỏi những sai sót. Mong là quý vị niệm tình bỏ qua. Mục đích của talk show này là chúng ta có thể nghe được nhiều câu chuyện khác nhau, để chúng ta có thể thấu hiểu, học hỏi lẫn nhau và cùng nhau xây dựng một cộng đồng ngày càng lớn mạnh. Cho nên Son rất là mong quý vị hãy tiếp tục ủng hộ cho chương trình bằng cách là bấm nút subscribe. Son cam đoan với quý vị là ekip của chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực để làm cho chương trình mỗi ngày một tốt hơn. Quý vị hãy giúp Son lên một tay nhé. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và bây giờ chúng ta hãy bước vào chương trình ngày hôm nay. Xin chào anh Hugh Nguyễn. Wow, Son cảm thấy rất là may mắn khi mà mình làm cái công việc này. Tại vì Son có cái cơ hội để mà trò chuyện với rất là nhiều những nhân vật ở trong cộng đồng.
tất cả những cái lĩnh vực khác nhau, từ âm nhạc cho đến văn hóa cho đến chính trị. Nhưng mà ngày hôm nay là một cái cơ duyên rất là đặc biệt. Sean nói chuyện với ông Mỹ mà làm một cái công việc rất là đặc biệt, đó là chánh luật sự văn phòng của quận Cam. Phải nói đây là một cái vai trò rất quan trọng trong quận Cam, mà cho đến ngày hôm nay thì Sean mới được cái cơ duyên gặp gỡ anh in person như thế này. Cho nên là Sean rất là cảm ơn, rất là vinh dự khi mà có mặt anh trong cái buổi talk show ngày hôm nay. Yeah. Thank you, Sean, for having me here today. Yeah, it's an honor for me to be elected as the Orange County Clerk Recorder in Orange County. Yeah. I represent 3.2 million people, 3 triệu người. Với là title của Hugh là chánh luật sự quận Cam. Yeah. So office very important. We have all kinds of important documents that community need, from vital records to real property recordings to passports. We do it all. So it's my job is to safeguard and protect cái record của mình. Yeah. Very important documents, right? So when people mua nhà hay là người ta refinance, phải record ở office của Hugh. Yeah. Với nhiều người đẻ ở Orange County, or they get married or they pass away, là phải làm office của Hugh. So office very important. We do a lot of important documents, John. Phải nói cái vai trò của anh là rất là thú vị, rất là đặc biệt rồi. Nhưng mà đặc biệt hơn nữa là Sean thấy anh không có nhìn giống một người Việt tí nào đó. Giống y như là một ông Mỹ mà anh lại biết nói tiếng Việt. Cho nên là phải nói anh là một người con lai, đúng không ạ? Yeah, đúng rồi, Sean. Yeah. Bố của em là người Mỹ, Yeah. mẹ là Việt Nam. Yeah. Với tại vì Hugh biết nói tiếng Việt Nam á, Yeah. tại vì là Hugh đẻ ở Việt Nam. 1967, Hugh đẻ ở Nha Trang. Oh. And so, Nha Trang. but the problem was tại vì lúc mà má của Hugh pregnant with me, Yeah. bà đi tìm ông bố mà at the base, American base, nó nói là bố chết rồi. So they lied to her. Basically, they lied to her. But so what happened was my mom, tại vì bà trẻ quá, nên bà cho Hugh sống với ông ngoại với ông nội. So they raised me, my grandparents. Lúc đó là anh bao nhiêu tuổi? Lúc đó là Hugh đẻ là 1967. Lúc có 6 tháng là bà cho ông ngoại với bà ngoại nuôi Hugh. Yeah. So I live in Saigon, đẻ ở Nha Trang mà sống ở Saigon. Then growing up in Saigon, khó lắm, Sean, because I was different. I looked different. Đúng rồi. Right? So I got picked on a lot. Tại vì just because I look, how I look. And so, but I'm so happy that bà ngoại với ông ngoại nuôi là tại vì Hugh biết cách the Vietnamese culture, and I love to eat Vietnamese food, and I learned a lot growing up in Saigon. And so I remember lúc mà 1975 á, lúc mà bà ngoại với ông ngoại sợ quá là tại vì we almost lose our country, right? And so they gave me up for, nó gọi back then là Operation Baby Lift, là it's adoption agency to bring children to America. And so bà ngoại với ông ngoại, cô của em, drop Hugh off ở this one building. And so I remember knew a lot of children there, John. And I didn't know what was going on. Tại vì đứa em nhỏ xíu Hugh 7 tuổi, đứa em độ 4 tuổi And em của anh cũng là con lai luôn hả? Yeah, con lai luôn. Oh, wow. My sister's half, different dad, but half. Okay. And so, may quá ngày sau á, my aunt came and got me. And I found out later on, Sean, tại bà ngoại bà nói là, trời ơi, nhớ mấy đứa con grandkids á, nên bà nói mà chết thì mình chết chung với nhau ở Việt Nam luôn đi. Yeah. So, but she picked me up, cô em đón là độ 10 giờ sáng, 2 giờ chiều hôm đó cái máy bay crash. Operation Baby Lift, the crash in a rice field. So, I think I should have been on that plane, but for some reason, Hugh, lucky quá là bà ngoại bà lấy lại. And so, a month later, my aunt, a lot of people don't know, cô làm ở embassy, rồi hồi trước làm ở đó lâu rồi, với Tony Lam á, hồi trước, who's our first Westminster Council. Yeah, Sean có nghe. But hồi trước Hugh không có biết. The embassy allowed my aunt to đem gia đình qua Mỹ. Vậy là cái chiếc máy bay đó vào năm 75, anh có nhớ là tháng nào không? Tháng 4 hay là tháng nào? Mà cái plane embassy là 75, April. Yeah. Vào ngày tháng 4, có lẽ là trước ngày 30 tháng 4 đúng không? Yeah, so ngày 28 á, 28 28 là
they came and pick us up. Gia đình hết vào cái bus. Rồi cái bus nó lái vào trong cái Tân Sơn Nhất Airport. So on the 29th we were there, right? And so when we got into the Tân Sơn Nhất Airport, Sean, they bombed the runway. Right. So no more airplane. And so we were stuck overnight. Ngủ ở Tân Sơn Nhất Airport. Rồi ngày sau á, người Mỹ người ta nói là nó activate, nó gọi là now we know it's Operation Frequent Wind. So rescue by helicopter. Right. So we went in the back of the airport at Tân Sơn Nhất. Rồi helicopter nó vào, nó pick up. And so we land on the Midway. Then Hugh rescue. Without the Midway, I wouldn't be here, Sean, because the helicopter landed on the Midway. Yeah. And so we were there on the 30th on the Midway, USS Midway. That's a museum in San Diego now. Nhưng mà đáng lý ra là anh đã đi 1 tháng trước đó, nhưng mà vì bà ngoại của anh nhớ quá, giữ anh lại. Yeah. Nhưng mà cái máy bay mà đáng lý mà anh được đi á, thì nó lại bị crash. Yeah. Wow. So là 1 tháng trước tháng 4 rồi đó. Yeah, đúng rồi. Wow. Yeah. So lucky I was not on that plane, vậy. đúng không? May quá. And so we landed on the Midway. Rồi từ đó nhiều người không có biết là 3.073 người rescue on the Midway. And so from there, gia đình đi cargo ship, rồi đi Philippines, Guam, and then eventually we flew to El Toro Base. Rồi lúc đó người ta cho vào xe bus đi ra Camp Pendleton. So we spent 3 months at Camp Pendleton. Tại vì over 50,000 people, Sean, went through Camp Pendleton because you have to wait there đợi người ta sponsor mình với qua Mỹ được. Even though we're in America, but you have to have sponsorship. Đúng rồi. Anh có đi với mẹ không hay là chỉ No, mẹ em bà ở Việt Nam. Oh. She didn't want to come. Tại sao? I don't know. She didn't want to come, but the last minute she wanted to come, but it was too late. Okay. Tại vì má của em muốn đi lúc chót đó, mà my aunt submit names already, đâu có đổi được. So, but in a way, it's kind of good, Sean, tại vì later on, when we lost our country, chú của em á, ông là South Vietnamese soldier, ông bị re-education camp. Nên may quá có bà má ông ở đó. So eventually 5 years later, he come out, he lived at my grandma's house in Saigon. Interesting. So yeah, Sean, we ở Camp Pendleton 3 tháng đúng không? Rồi xong như vậy, we were lucky, we got sponsored by Grace Lutheran Church ở El Centro, California. So gần Imperial, Mexicali. Nên gia đình Hugh sống ở đó. First Vietnamese family in El Centro. And so Hugh đi học lớp 4, 4th grade. But I didn't speak English because I only knew Vietnamese, đúng không? So I learned English ở El Centro. And then our family sống ở El Centro 4 năm, Sean. And then 79 qua Orange County. Sống, and we moved to Orange in Orange County. And that's when I first came to Orange County in 79. And so it was a long journey to get here. Quay lại cái cuộc sống mà lúc mà anh còn ở Việt Nam đó. Anh nói là năm 75 là lúc đó anh 7 tuổi đúng không? Anh qua Mỹ đúng không? Dạ, vậy đúng thì rồi. cái giai đoạn anh có nhớ những cái kỷ niệm gì ở bên Việt Nam không? Từ lúc nào anh mới biết rằng là bố của anh hoặc là ba của anh không có bên cạnh anh? Yeah, lúc mà Hugh grow up, nhiều người có bố. Hugh chỉ có ông ngoại với bà ngoại với cô của Hugh thôi. Nên Hugh không bao giờ thấy bố ở đó. So it was hard, you know, growing up. Tại vì ông ngoại với bà ngoại già hơn. So it was harder. Bây giờ anh lớn lên thì anh có râu rồi này nọ thì nhìn thấy anh như là một người Mỹ, nhưng mà hồi trẻ không biết là anh nhìn như thế nào. Nhìn vào là chắc là biết là con lai rồi ha. Yeah, I think so. Hồi lúc trẻ thì my hair was lighter. And so I was look more Americanized then. But as I went to high school, I kind of look more Vietnamese and half. So I think I'm changing. So now older, I'm 56. So yeah, I don't know. But I speak Vietnamese good, so I'm happy. Rất là cảm ơn anh đã chịu khó nói tiếng Việt. Tại vì Sean biết là anh qua đây từ nhỏ, anh mang 2 dòng máu nữa, cho nên là anh giống như là một người bản xứ rồi, nói tiếng Anh, nhưng mà anh lại chịu khó nói tiếng Việt, tại vì cái show của mình là có rất là nhiều khán thính giả lớn tuổi. Cho nên là cảm ơn anh trước cái việc đó nha. Khi mà anh còn ở Việt Nam, nó có bao giờ mà anh có cái cảm giác là anh bị phân biệt đối xử không? Tại vì mình mang 2 dòng máu. Yeah, ở Việt Nam nhiều người, a lot of, you know, the communists hated us. Tại vì bố của mình là người Mỹ,
Mã là Việt Nam đúng không? And so we were hearing that the communists hated us. That's why gia đình muốn đem Hugh qua Mỹ. Tại vì ông ngoại với bà ngoại sợ, you know, something will happen to us. But growing up, yeah, giống like I was telling you, new kids were picking on me just because Hugh looked different. Vậy thôi. Yeah, it was hard, but it was great. I'm so happy that sống với bà ngoại với ông ngoại. I grew up in ở Nha Trang, ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn. Okay. Yeah, I learned the Vietnamese culture and the values and everything. So mừng quá là ông ngoại bà ngoại nuôi Hugh. Yeah. Từ lúc đó đến bây giờ anh có bao giờ về Việt Nam lại không? Hugh chưa bao giờ về Việt Nam. Chưa bao giờ về Việt Nam. No. Why? CHÄI xin được giới thiệu đến quý vị khán thính giả một nhà tài trợ cho chương trình ngày hôm nay. Đó là văn phòng In Good Hands Tax Services, là một sự lựa chọn tuyệt vời cho các tiệm nail, nhà hàng và các doanh nghiệp nhỏ khác cần sự hỗ trợ về thuế. Với một đội ngũ nhân viên hơn 100 năm kinh nghiệm, thông thạo cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt, văn phòng hiểu rõ cách thức hoạt động của IRS và sẽ giúp cho doanh nghiệp của quý vị khai thuế một cách hiệu quả nhất có thể. Xin hãy liên lạc số phone 714 643 9079, 714 643 9079. Một nhà tài trợ nữa cho chương trình ngày hôm nay đó là Văn phòng Quốc tịch Mỹ. Văn phòng Quốc tịch Mỹ cam kết giúp người già, người bệnh không cần thi vẫn được quốc tịch, tù tội vẫn được quốc tịch Mỹ. Văn phòng Quốc tịch Mỹ nằm bên trong chợ Sài Gòn Supermarket. Điện thoại 714 756 0946. Haven't had a chance, but I will someday when I retire. Okay. Lúc mà Hugh retire, Hugh về Việt Nam. Yeah. Chắc là sau đó là mẹ anh cũng qua Mỹ rồi đúng không? Yeah, so 15 năm after I come over, 75, 1985 I think, my sister and I support my mom and we brought her over and my uncle. Đem hai người qua đây luôn. Rất là thú vị tại vì Sean cũng có cái cơ duyên nói chuyện với lại cũng một người mang hai dòng máu là chị Lilian á. Anh có biết ca sĩ Lilian không? No, I don't. Không biết. She cũng từng ngồi cái ghế đó rồi kể chuyện. Nói chung là She có một cái quá khứ nhiều đau thương lắm ở bên Việt Nam, cũng như là rất là nhiều những anh chị em live khác mà John đã từng gặp. Nhưng mà hình như cái câu chuyện của anh thì nó khá là suôn sẻ hả? No, I think, you know, from what I see, mấy người immigration đó, nhiều người không có biết. Tại vì during the Vietnam War, độ 25.000, 30.000 children were born. Immigration just like me. But the sad news is a lot of us không có biết bố của mình. Only 5% have found their father, right? So Hugh, lúc mà xong mà Hugh become elected, I'm in charge of all the records. Nên người ta hỏi Hugh, Hugh ơi, you don't know who your father is. So lúc đó Hugh với là submit the DNA để ancestry để tìm bố. And so it took me 2 years, Sean, but I was able to find my father. And so bố của Hugh hay còn sống, ông sống ở Tennessee. But it was not easy when I submit my DNA. Wait, từ lúc nào? Anh qua Mỹ, lúc đó anh còn trẻ, rồi anh lớn lên anh đi học. Đến thời điểm nào anh mới có cái ý tưởng là wait a minute, tôi phải tìm ra người cha của tôi, tại vì đây là một cái sự mà anh ấp ủ từ khi mà anh còn nhỏ. Đến lúc nào, thời điểm nào? When I was in high school. Okay. Hugh, I always think about không có bố. Tại vì I competed very competitively in sports. Right. Hugh chơi basketball với baseball. Mà kỳ nào cũng thấy mấy đứa bạn của Hugh, người ta có bố mẹ ở đó, right? Hugh had nobody. I have nobody. And so it was sad growing up without a dad. So I always think in my mind, I wish I can find my dad. Mà hồi trước I graduated in 87. So DNA not very good back then. And very expensive. Hồi trước mắc lắm. Nên lúc bắt đầu I get older and Hugh bắt đầu làm ở click recorder is once I started thinking about doing it. And so finally I submitted my DNA through ancestry. Mà 2 năm lượng Sean mới tìm được bố. Tại vì nó chỉ cho mình cái clue như là third cousin, second cousin, and you have to email the people. Phải email người ta privately. Tại đâu có gọi nhau được. And then you ask. So I would ask, and finally, some lady tên của bà là Sherry Stoke. Bà sống ở Missouri, up in St. Louis, Missouri. Rồi bà nói là hình như uncle của tôi serve in Vietnam. Nên Hugh nói là Sherry hỏi ông được không?
Rồi lúc đó bà hỏi ông, lúc lần đầu á, ông nói no. So he denied it. And so bà gọi Hugh lại, bà nói I'm sorry to break your heart. Mà ông nói là no, ông không think ông có a kid over there. So I don't know what came into me, Sean. Tại vì Hugh nói bà là give him a couple days to think about it. Hugh nói cho bà, ông nghĩ mấy ngày đi. Rồi bà gọi ông lại. Rồi kỳ này ông nói là maybe. So I found out later, Sean, là ông apologized to his wife. Tại vì lúc ông qua Việt Nam á, ông 17 tuổi mà ông lấy vợ rồi. Mà ông đâu có biết, right? So he didn't know. Tại vì lúc mà Hugh làm cái DNA á, xong như vậy á, Hugh hired a paternity company. Rồi ông làm cái test á, ông đi Tennessee, ông go submit his DNA. Hugh got Orange, submit my DNA. And then 1 week later, cái DNA result đó là 99.95% là ông là bố của Hugh. That's crazy. That's how I found him. Yeah. So Hugh không bao giờ nghĩ là tìm được bố. And especially, ông hay còn sống ở Tennessee. So, bây giờ ông vẫn còn sống? Yeah, ông vẫn còn sống. Ông 76 tuổi. Yeah. Yeah, Nhưng mà lúc mà anh bị từ chối, ông say no, thì lúc đó what was going through your head? Hugh, I was upset. Yeah. I was frustrated. Tại vì, you know, it's hard. When you, Hugh 50 năm không có bố. And so, it took a long time. Yeah. And we were so close. Nhưng mà anh cứ tưởng là, tại vì từ nhỏ đến lớn là anh cứ nghĩ là bố anh đã chết rồi. Yeah. Đúng không? Ông mất rồi. Tại vì đó là cái câu chuyện mà anh được kể. Yeah, đúng rồi. Thì đến lúc nào mà anh mới gọi là tại sao anh lại có cái ý tưởng là maybe he's still alive? Well, it all started tại vì Hugh became elected, right? Rồi, and I safeguard all the records. Rồi có cái ông này ở OC Register, big writer there. He say, man, Hugh, mày in charge of all the records mà không biết bố mày là ai. And I said, wow, thank you for telling me. And so so that's when I started doing the DNA, just so I know to find out ông có sống hay là ông sống ở đâu. So I got lucky, and so at age of 50, Hugh tìm được bố. I found my dad. Yeah. Rồi lúc đó là chắc là hết upset rồi hả? Hết buồn rồi hả? No, I was very happy, Sean. Happy? Yeah, so he flew over here from Tennessee, and so Hugh broke the news with Channel 7 and Channel 4, everybody. And they were at my courthouse. Rồi we opened the envelope that day and show everybody cái DNA test là Hugh tìm được bố của Hugh. Lúc nãy anh nói là trước khi mà bố anh về Việt Nam tham chiến đó, thì ông đã có gia đình rồi ở bên đây. Yeah. Vậy thì bây giờ mà nhận anh lại, anh có gặp gia đình ổng không? Rồi cái chuyện đó nó như thế nào? Yeah, so after tìm được bố they invite me to Tennessee. And then Hugh took my whole family, my wife and kids. Mình đi Tennessee, ông ở Cookeville, Tennessee. Rồi xong như vậy đi gặp hết cả gia đình. Bây giờ Hugh có half brothers, 3 half brothers, 3, and 1 half sister. So big family. Ở Tennessee gia đình bự lắm. What about your stepmom? Is that how you say it? Stepmom, right? Yeah, đúng rồi. Stepmom, she very nice. She accepted me. Bà viết Hugh cái letter. She wrote me a letter. Oh, nice. And, yeah, very nice. She say that I love your dad since 17 years old, and bà accept me and will welcome me into the family. So it was a blessing. They've been a blessing. Very nice people. Wow, what a story. Là anh mang cả nhà, anh có con cái không? Yes. Yeah, anh mang cả nhà gia đình qua bên đó gặp những người đó. Yeah, gặp hết. Wow. Reunion, family reunion. For the first time gặp gia đình của my dad's side. Yeah. Oh, that's so cool. It was amazing. It's very beautiful. Yeah. And I remember, you know, even Sean, when my first Father's Day, after I found him, first Father's Day, I have a father for the first time after 50 years. It's different. So when I get, Hugh nhớ là lần đầu ông gửi Hugh, ông nói là, you know, how's my son doing? I never, không bao giờ có bố mà gọi son, đúng không? Yeah. So it was so emotional. Very powerful for me. Wait, khi mà anh lớn lên, anh có một father figure không? Một người chú, một người cậu gì mà... It's my grandfather, but he's so older. Right. Tại vì gia đình có đứa em gái với có đứa ba cô, phải không? Right. And then my grandma and grandpa were older, so... No, không có father figure.
I taught myself how to play sports, Oh my do gosh. everything. I can't imagine how tough it was for you Very growing tough. up. Yeah, very tough. Có nhiều người á, tại vì cái câu chuyện này Sean cũng nghe nhiều câu chuyện về những anh chị mà mang hai dòng máu rồi, có những cái nỗi buồn, có những cái nỗi rất là đau đớn thưa anh. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi mà họ tìm được người cha của mình nhưng mà bị từ chối. Right. Hey, I don't want to have anything to do with you. Đúng rồi. Đừng có tìm tôi. Anh muốn gì? Anh muốn tiền hả? Đó là cái thông điệp mà họ thường thấy như vậy. Cái trường hợp của anh rất là đặc biệt là tại vì anh cũng bị từ chối nhưng mà anh không có give up. No. Anh thử thêm một lần nữa, a second chance. Yeah. Đôi khi nó rất là lạ là cuộc đời của mình, cái first chance nó không có work nhưng mà cái second chance nó lại work. Yeah. Yeah, Sean, you're right. Tại vì, you know, I've always learned at an early age, you have to fight for everything, right? Yeah. And I never give up. And so even, you know, before I found my dad, I found another cousin. And mấy người ta không có very nice. They don't want to disrupt their family after 50 years, right? And nhiều người nghĩ là chỉ cần tiền hay là want something. But for me and all the immigration children that I have talked to, người ta chỉ muốn tìm just to know our father. That's it. Right. And so it makes me sad là only around 5%, Sean, have found their father. 5%. And now here's the issue. Bây giờ mấy người bố của như là Hugh á, mấy người ta già rồi. 76 tuổi, 75 tuổi, right? Yeah. So time is running out. Nhiều người immigration children đó, time is running out for them, Sean, because they're getting older now. Right. Yeah. Anh nói là cái cuộc điện thoại đầu tiên khi mà anh gặp những người mà anh em họ của anh á, cousin của anh á, họ không có nice với anh, họ không nice như thế nào, anh có thể kể không? You know, it was the people mà Hugh không có tìm được. It's the first time I reach out. But they were not very nice tại vì người ta không có nghĩ mình cần cái gì, right? But then when I did find my dad's family is very nice to me. They accepted us. So it's different. But very good family so far. Wow. It's been a blessing. Good for you. Anh đúng là một người phải nói rất là cứng rắn đó. Rất là cứng rắn và tiếng Anh người ta có một cái term gì gọi là thick skin. You have very thick skin. And which is good. Yeah. Tại vì có nhiều người ta bỏ cuộc liền khi mà người ta cố tìm gia đình của mình mà bị reject một lần thôi, đừng nói lần thứ hai, họ sẽ bỏ cuộc liền và họ sẽ đặt câu hỏi là bây giờ tìm làm cái gì? Right. Tìm for what? Yeah. You know? Và cũng có những cái câu chuyện nó cũng rất là đau lòng là khi mà họ tìm được rồi, bên kia cũng nhận rồi cho họ một cái món tiền rồi nói ok, don't bother me, đường ai nấy đi. Right. Nó buồn chỗ đó đó. Nhưng mà rất là vui là gia đình của anh là gặp gỡ nhau, reunited, không có vấn đề gì hết, vui vẻ. It's been good. Tại vì my dad's been good. They accepted us and it's been a good reunion for us. It's been 5 years now, so time's going by fast. Wow, đúng là một kỳ tích. Nhưng mà khi mà cái thời gian đầu mà anh qua Mỹ đó, anh có gặp những cái khó khăn thử thách gì không? Yeah, what I learned when I came to America, number one was racist. Nhiều người, it's just not happening now, Mặc John. dù là mình là da trắng mà cũng gặp cái trường hợp đó. My eyes were smaller, so I would get called a lot of, nhiều người ta gọi name very bad. And I remember many times lúc đi với bà ngoại, với ông ngoại như là đi shopping hay đi mall đó, mấy đứa nhỏ hay là mấy younger kids, they tease us how we look, right? They make mocking name, they make up names for us. They call us really bad name. I don't even want to say it. Right. So we felt a lot of that, Sean, growing up. I did a lot. It was bad. Đúng là những gì mà anh chị đã trải qua nó có 102 là tại vì bên xã hội Việt Nam vào thời điểm đó họ vẫn chưa có công nhận những người con lai. Đúng rồi. Họ nhìn những người con lai với một cái cặp mắt khác. Vào thời điểm đó nha, bây giờ khác rồi. Bây giờ con lai is all gold. No. Nhưng mà đã như vậy rồi mà khi mà anh qua đến Hoa Kỳ rồi anh vẫn còn bị gọi là phân biệt đối xử kỳ thị tại chủng vì tộc. American people với nhiều culture khác á, but they didn't accept it, right? Tại vì lúc mình, a lot of Vietnamese, we migrated over here in like 75, and in our community formed, you know, big in 79. Lúc Hugh qua Orange County, 79. So a lot of kids are very rude. Người ta very mean, right? In high school, and they were always teasing, and Hugh get into a lot of fights growing up because I didn't want to get called names or anything. Right. So Hugh
I wouldn't step back. I would challenge it. Yeah. Rồi anh làm cách nào để mà anh vượt qua những cái sự phân biệt chủng tộc đó rồi tập trung vào tương lai? So eventually, Hugh, stand up for myself. Yeah. And so eventually I became friends with a lot of those people in high school. Oh. But at the beginning, it was tough. So I always believe, you have to stand up and never give up, right? And you have to stand up for your rights. And so even though we were, nhiều người tease gia đình của Hugh với Hugh, tại vì we were Asian, right? But it's okay. People accept you sooner or later. Rồi bà ngoại của anh, rồi mẹ của anh, thời gian đầu anh sống với ai? Nếu mà những người... Dạ, lúc đầu là sống với ông ngoại, với bà ngoại, với cô của em, 3 đứa cô, với đứa em gái. Ở Mỹ đó? Ở Mỹ trước. Chỉ có Mỹ. Mẹ anh là không đi thôi? Mẹ không có đi. Okay, I see. Yeah, bà không có qua đi. Tới like 85 she came over. Yeah, bà 8 năm sau mới qua. But the sad news is, Sean, is Hugh tìm bố của Hugh 6 năm. But last year, unfortunately, bà bị chết. She had cancer and she died last year. So I found my dad now. I don't have my mom, so it's been tough. Yeah. Sorry for that. Yeah. Lúc nãy anh có chia sẻ một cái chi tiết gọi là cái lý do mà anh tìm bố của anh. Bản thân anh là một chánh luật sự, đúng không ạ? Chánh luật sự. Clerk recorder là cái công việc của anh là anh giữ những cái record của giống như là giấy khai sinh đồ này nọ, rất là nhiều. Mà có một người khách hỏi là anh làm cái chức vụ đó mà anh không biết ba mình là ai, cho nên là anh mới cố gắng đi tìm ba. Vậy thì bây giờ có nhiều người vẫn còn chưa hiểu cái công việc của anh là gì. Vậy thì anh có thể giải thích là chánh luật sự ở quận Cam nó như thế nào không? Yeah, chánh luật sự quận Cam, tiếng Mỹ là Orange County Clerk Recorder. In the state of California có 58 counties. Rồi all 58 counties có clerk recorder. And so what we do is we're like a big file cabinet. We have all the important documents that people need. Giống Sean nói là có birth certificate mà đẻ Orange County là Hugh có record ở đó. Marriage license, death certificate. Nhiều người business owner người ta phải file fictitious business name. So cái đó là gọi là DBA, doing business as. Rồi office của Hugh có notary. If nhiều người ở escrow company hay ai mà muốn là become notary á, người ta phải file cái bond với office của Hugh. And then also we do marriage license. Ai mà muốn làm đám cưới, mà muốn lấy vợ hay lấy chồng ở Orange County là phải lại office của Hugh. You can't go anywhere else. Miễn phí không anh? Free không? Marriage license, no. Marriage license là 61 đồng. But Hugh nói là Sean này là 61 đồng là rẻ nhất ở state of California. Oh, really? We're the lowest fees in the state. So 61 đồng là public license, 66 đồng là confidential. Rồi mà nhiều người ta lại office của Hugh á, they want to do ceremony. So Hugh là commissioner of marriage for Orange County. Mà staff của Hugh á, là they all deputize là commissioner of marriage. Then we do ceremony. Có 28 đồng làm ceremony. The cheapest in the state, right? So somebody can actually có cần come linh in. mục không? Cần linh mục hay là pastor này kia không? No, because we're not. Our office is civil. Không có religion. It's civil for government, đúng không? And so the way they do marriage, Sean, is two ways. One, you can come and get your marriage license, and you have 90 days to go to a church or a pastor or a priest or a minister, somebody who's authorized làm đám cưới được. Okay? So you can take the license, go get it performed, and send it back to my office. Cái đó là option one. Option two, you thấy nhiều người làm lắm. Người ta lấy cái license. And we perform the ceremony. Tại vì Hugh có 3 locations for marriage. Anaheim, Laguna Hills, với Oak County Courthouse. And we have beautiful, Sean, ceremony room. Đẹp lắm. Còn 8 đồng làm dễ lắm. $89. You get your license and your ceremony at the same time. Okay. So anh kể cái chi tiết này làm sao cũng nhớ lại là cái lần đầu tiên mà Sean biết đến anh á là phải nói là 8 năm trước rồi. Lúc đó là Sean vẫn còn là recruiter, một người tuyển dụng ở trong quân đội. Thì cái công việc của Sean á là những em mà tới mà ghi danh đi lính á thì phải mang theo cái marriage certificate nếu mà những em đó là đám cưới rồi. Thì vui lắm. Có nhiều khi có nhiều cái certificate nó không có cái chữ ký của người clerk recorder. Thì cái đó là invalid. Yeah, it has to be a certified copy. Đúng rồi. Đó, thì mỗi lần mà tới là xong nói, có chữ ký của
Hugh Nguyễn không? Tại vì lúc đó nhìn nhiều quá là biết cái tên anh trong đó rồi. But trong văn phòng là ai cũng biết cái tên Hugh Nguyễn mà chưa bao giờ gặp anh. Cho đến ngày hôm nay gặp in person. Yeah, you know what? Nhiều người ta gặp Hugh ở ngoài á. They say the same thing as what you said, Sean. Tại vì very important document. And then also Hugh office làm passport. And we take passport photos. And passport photo có 8 đồng, cheapest in the state. And then also very important là real property recording. Nên ai mà mua nhà hay là refinance hay có lien, from child support lien to abstract of judgment to IRS to state, anything that deals with real property documents has to be recorded in my office. Cái này anh phải giải thích bằng tiếng Việt đi người ta mới hiểu. Nên người ta mà ai mà mua nhà hay là trả nhà hết rồi, phải record cái document ở office của Hugh. Anything mà deal với real property. Cái gì mà real property là phải record ở office của Hugh. Before you can move in or pay off your loan. Đất đai được không? Land. Land, if it's a land agreement or anything that deal with real property, we record it. But it has to meet some document. Mostly grant deeds, deeds of trust, make it all in office của Hugh record. Okay. Vậy là về vấn đề giấy tờ nhà cửa, giấy tờ chứng minh, giấy hôn thú. Giấy hôn thú có nghĩa là marriage certificate đó. Rồi cái giấy gì mà giấy khai tử đúng không? Death certificate. Death certificate. Nhiều người mà người ta như là gia đình mà có vợ, husband and wife, mà one of the husband or wife pass away á, là người ta phải record, nó gọi là affidavit of death. So you have to attach a death certificate and record it to take the other party off the record. Because think about us, Sean, as a big file cabinet. We keep all the records in play, right? So people know when it happened, when it was recorded, and everything. Because otherwise, nobody's gonna know. Nên office của Hugh very important in that way. Làm nhiều lắm. Vậy là người ta đến office của anh là để những cái trường hợp đó. Ngoài cái đó ra là còn cái gì nữa không anh? Công chứng hay là cái gì? Hình như có service gì apostille? No, apostille. Apostille là what I did was tại vì we do single status and we have birth certificate, đúng không? Right. And so Secretary of State người ta làm cái apostille certificate. So what that means is if we have important document, giống như là single status, birth, death, marriage, and we leave to another country, đi ra country khác, người ta đâu có biết cái giấy đó là cái gì. Đúng, right? đúng. So what I did was I brought the service to our county. So I partner with Secretary of State, nên người ta làm cái apostille certification. Right. So that's what we're doing. Cái này là lần thứ hai. In May we did the first one. Tại vì nhiều người ta mà phải làm apostille, Sean, they have to go to Los Angeles or Sacramento. And so I'm bringing it here. So in May we did it. Almost 500 customers, Sean. Wow. The needs is there. So I'm trying to make it easier for the community and the people in Orange County, bringing the service to them here. Ví dụ là gì anh? Ví dụ như là một người mà về Việt Nam đi, về Việt Nam cưới vợ đi, thì bên Việt Nam thường họ cần cái giấy khai là mình độc thân. Thì đến đó văn phòng cái đó là single status, Được không? We have single status there. Vậy là But it has to be certified, right? Right. Tại qua Việt Nam người ta đâu có biết cái đó là cái gì. Vậy là anh dịch ra tiếng Việt luôn. Apostille, we don't translate it, but usually people come, have it translated, and then hiểu rồi. Hugh có notary ở đó luôn. We have a notary that stamp it and certify it. So, vậy thì mình họ ra ngoài nhà băng hay là ra ngoài những cái notary office bình thường họ làm không được sao? Yeah, they can. But we making it easier, Sean. So mấy người mà lại đó người ta không có, they forget to notarize it. We have it right there for you. So we make it very easy. And also a lot of education, transcript, make it all. Transcript luôn. Them different country, they don't know what it is. Những cái bản you have to certify it. Very important service to the community. Còn những cái document mà họ mang từ nước ngoài vào thì sao? Anh có làm không? Those we don't do. We have those. Okay. Only the apostille là người ta certify official record person to notarize like như là cái single status with birth and stuff. So có nghĩa là giấy tờ từ trong nước Mỹ thôi đi ra nước ngoài. Chứ còn giấy tờ nước ngoài mà vào Mỹ thì cái đó họ lo ở nước của họ. They can take care of it. I think at embassy and stuff will take care of that, right? I see. Nhưng mà cái công hàm độc thân nó cũng quan trọng lắm á. Very important. We get a lot of those.
Dạ, làm nhiều lắm. Dạ, vậy đó anh. Yeah, tại nhiều người ta cần benefit or whatever, right? Yeah. Người ta phải cần cái giấy đó. Yeah. Còn di chúc thì sao? Có làm không? Cái di chúc? Di chúc giống như một cái will hoặc là một cái... No, we don't record wills. Only người ta vào put it in a trust. Trust, đúng rồi. Mà Sean muốn làm là Sean Lee into Sean Lee Family Trust. You record it, then we do it. Mà cái will, the will is attached to the trust. Right. So it's cái separate. trust nó còn quan trọng hơn nữa. Yeah, cái trust là nhiều người ta làm lắm. Người ta record, they put their property in a trust. Right. So that way, something happened, it doesn't go to probate because there's a trust. So you do that too? We record documents that are put into a trust. Oh, you it has to be record put into a trust. Okay. We record it. Tại vì cái đó là real property. Yeah. Vậy là họ phải có cái trust sẵn rồi mới They have đem to đến set anh. it up, and then they record it with us. Yes. Okay. Còn giấy tờ gì nữa không anh? Giấy tờ ly dị này kia có làm không? No, office của Hugh là happy place. Happy place only. We don't do divorces. Divorce là phải family law. Family law, a city driver. Hugh, I speak a lot outside, and everybody always asks, "Do you have divorce paper?" And Hugh, I always tell them, "No, we're the happy place. Divorce là a family law." Anh khôn á, anh chọn người ta đến gặp anh là phải cười thôi chứ không có khóc. Yeah, no, we don't have divorce records, Sean. Ok, cái chức vụ mà clerk recorder á, chánh luật sự, vậy thì đây là một cái chức vụ người dân bầu anh lên hay là anh được bổ nhiệm? Yeah, no, office của Hugh là elected. Elected là được bầu đó. Yeah, bầu vào. So in 1993, the clerk recorder, ông thắng cái assembly seat. Yeah. So when he left, the board of supervisor, người ta phải appoint somebody. And so they opened it up for recruitment. Yeah. 900 người apply, 900, Sean. Yeah. And 11 people got selected to interview. So I was one of them. Oh. And I interviewed and I got the job. So I took over his seat. Cái seat của ông có 1 năm rưỡi thôi. Yeah. And then in 2014, I had to run for my own election. And election của Hugh là county-wide. So the whole county, all 34 cities, Sean. And so I served a year and a half. And then in 2014, I ran for election and I won my first election in 2014. So that's when I became the first elected clerk recorder in the country. Wow. First Vietnamese American. Wow. And so, and then in 2018, I won my re-election. 2022, I won another election. And 2026, I'm planning to run again for my 4th term. And so right now I'm serving my 3rd term, Sean. Vậy là anh là người gốc Việt đầu tiên trên đất Mỹ là chánh luật sự. Clerk recorder, yes. Wow. In the country, yes. Maybe the only one. As far as I know right now, maybe. Yeah, I haven't. Ở California, Hugh không có biết là có người nào mà clerk recorder mà elected. Vậy là cái term của nó là bao lâu mới bầu một lần anh? No term limit. No term limit. No term limit. So mỗi 4 năm là election. So my là next, vậy đó. My next election là 2026. Ok. Yeah. Cứ mỗi 4 năm một lần, sao giống tổng thống Mỹ vậy? Yeah, no. President có 2 term mà. Nhưng mà mỗi term đó đều 4 năm. Yeah, đúng rồi. Nhưng mà đặc biệt anh là không có giới hạn luôn. Yeah, làm suốt đời cũng được. Có mấy office ở county đó. Yeah. Giống là auditor controller, tax collector, sheriff, the DAs, với assessor, với clerk recorder không có term limit. Nhưng mà anh nói cái term đầu tiên của anh á là anh được chọn đúng không? Yeah, đúng rồi. It wasn't elected. No. I had to, lúc đầu là I was interim clerk recorder. Yeah. I took over for the previous clerk recorder. Right. Rồi Hugh served 1 năm. Ông bị cái gì mà phải Ông thắng assembly. He left. He went to assembly. Ok. Yeah. Ông làm dân biểu của tiểu bang. Yeah, đúng rồi. Xong rồi anh mới cái chỗ đó mới trống. Yeah, đúng thì rồi. anh được người ta chọn vô. Yeah, board of supervisors chọn Hugh. Nhưng mà out of 900 người, 900 people apply. Mà anh được chọn. Yeah, 11 people interview. Wow. 11 người interview in front of the supervisor. Lúc đó cảm giác anh như thế nào? Very stressful. Very stressful. Even though during that time, Sean, I was assistant clerk of the board. But ngày đó interview, wow, I was so scared. Very nervous. Tại vì interview in front of the supervisor. Yeah. And they asked a lot of questions. But Hugh nghĩ là tại vì I really believe that because of my experience and the passion for the job, then supervisor will appoint you. Yeah. That's what I believe. I can feel your passion.
That's what I believe. Yeah. Vậy là anh làm cái công việc gọi là public service này là bao lâu rồi tổng cộng? Hugh bắt đầu làm 93. 93. Mà Hugh bắt đầu là extra help, Sean. Extra help, không có benefit, không có gì hết. So I took a chance, 1993. And then back then, my former boss, ông thắng election 94. Rồi lúc đó, ông làm Hugh permanent. I became permanent. Okay. So I started as a document examiner, which examined real property document. So I specialize in that. I have a lot of experience. Làm document examining. Rồi 94 became permanent for the county. And then 98, I became a manager. I got promoted. So I worked my way up from the bottom, Sean, all the way to the top. And so 98, I became chief deputy recorder. Rồi xong như vậy, 2002, my first boss, he passed away. And then I worked there under the second boss for almost from 2002 to 2006. And then I received a big promotion, assistant clerk of the board for supervisor. Yeah. So I left for from 2006 to 2013. Lúc mà người ta point Hugh thì Hugh trở lại clerk recorder. Yeah. Vậy là cũng hơn 30 năm rồi. 29 years this year. Bao nhiêu là tất cả những cái công việc khác, lĩnh vực khác anh không làm, anh lại chọn cái ngành gọi là phục vụ cho cộng đồng, phục vụ cho công chúng, public như vậy. Right. Vì sao? You know what? I always love to work with people. Hugh thích làm với người, với help people, phụ người ta đó. Growing up after graduation, I wanted to be a police officer, Sean. Tại vì Police officer. I did. But back then, lúc mà 87 á, lúc Hugh graduate, không có nhiều người Việt Nam là police officer. Very minimal, đúng không? Westminster Garden Grove đâu có nhiều. And so I wanted to pursue it, but Hugh lấy vợ trẻ đó. Bà xã bà không muốn làm Hugh làm cảnh sát. But I love helping people. So I thought being a police officer would be a great job. Tại vì người police officer, nhiều người very helpful with the community. Right. And that's what I wanted to do. Right. So what's next? Anh có muốn làm thượng nghị sĩ hay là vào trong quốc hội Mỹ không? No, Sean, you know what? I've been our community. Người ta hỏi Hugh làm run for a lot of different seats. But in my heart, Hugh thích làm a clerk recorder. The reason is because I know my job well and I do a good job. And so I'm very proud of, I don't want to go anywhere else. Hugh muốn làm ở đó until I retire. And so my goal is to work there at the clerk recorder until I retire. Wow, really? Yeah. Bao nhiêu tuổi mới được retire anh? It's up to me. County là 55 tuổi. Bây giờ Hugh 56. So my goal is to run one more term là 2026. So then by then 6 năm from now, right, would be put me at like 61. I think then I will take a look and see where I'm at, depending on health của mình and everything. But I love my job, and Hugh thích, my staff is wonderful, and I really enjoy my job, and I love serving the people in Orange County. Rất là hay. So, I love it. Mà chắc cái job này lương cũng cao lắm, cho nên anh thích ở lại. Yeah, it's a good pay. I mean, we get paid well. Yeah, you know. A joke. Yeah, I know. But it's public record, so we all get paid good for what we do. Right. But you know, it's not all about the money. It's about loving the job and loving my staff. Cái điều đáng nói ở đây là anh là người Mỹ gốc Việt đầu tiên mà làm cái chức vụ này. Yeah. Clerk recorder này. Đây là một điều rất là đặc biệt đó. Thì đối với anh đó, cái điều này có ý nghĩa như thế nào? Well, you know, Sean, when I first became clerk recorder, nhiều người community của mình đâu có biết là clerk recorder là gì, đúng không? So my first job was to hire a lot of Vietnamese staff. Number one, tại vì we didn't have any. We had one, and so I knew that, you know, our community is big, and so you hire 3-4 Vietnamese staff, and then also I brought on one of my staff, Billy Lee, to help do outreach, làm outreach community, cho community feel comfortable, right? Giống Việt Nam mình nói với người Việt Nam dễ hơn, it make life easier. So my goal was the past 11 years to make our community, number one, feel comfortable and know what our office do, Sean. Billy's such a great guy. I see him everywhere. Yeah, you know, Billy does a good job. He's been with me
7 years, and he really loves and enjoy the community, and they really enjoy him. He very nice guy, and he does a great job for me to do outreach, and he knows my vision. Billy understands my job and what I want to do to serve the people in Orange County. Anh nói lúc đầu là anh từ một cái tiểu bang khác đúng không? Là anh tới quận Cam. Vậy thì anh thấy quận Cam này như thế nào? Anh thích quận Cam ở chỗ nào? Yeah, you know what? Hồi trước Hugh ở El Centro, it's still in California, but it was very small town in the desert. But coming here, Orange County, what Hugh thích nhất đó là our community, right? It brings that memory for me of I'm so proud when I come to Westminster and Garden Grove and to do event, John, because you know, it brings our community is so proud, right? And Hugh thấy nhiều người community, we work so hard and we do such good job in this new country that provides us an opportunity to live here. Nãy giờ mình nói những cái thông tin rất là hay mà anh đưa ra, nhưng mà không biết là cái công việc hàng ngày của anh như vậy có gặp nhiều cái thử thách không? Mà nếu có là những cái thử thách đó là gì? You're talking about like challenges every day? Yeah. So cái challenge của office của Hugh, like every day is a different day, right? I have meetings set up a lot, but we always come up with ideas. Từ lúc Hugh lại đó, Hugh nghĩ về a lot of good ideas for the people in Orange County. But sometimes we have customers that don't understand how we work. We have challenges with some tax protesters. Yeah, sometimes người ta nghĩ là mình không có làm. We record a document là they don't think we should record it. But office của Hugh là if it needs a requirement, we have to record it. So some of the challenges is to explain to them that we have to record. Budget, I always have to make sure we run it very lean and very conservative. I don't overspend staffing. That's why office của Hugh, so we can keep the costs down, because those are the challenges I have to do every day. And also challenges to hire good people. Tại vì Hugh cần mấy người mà vào làm ở office của Hugh, they have to be friendly, nice, smile, and treat customer with excellent customer service. So challenges, hiring good people is a big challenge for us. But beside those things, our office, we have a great team, and everything works really good, Sean. Yeah, I'm proud of it. I built a very good foundation. I treat cái office giống cái business, not a government office. Right. So I love it. Tại vì nhiều người ta lại office của Hugh, người ta nói là cái này không có giống government office. And I love that because we provide excellent customer service. 98% excellent. 98%. 98%. There's only 2% not happy. Yeah, and those people are not happy. Tại vì người ta not happy. No matter what. No matter what we do. Yeah, Okay. so. Understand. Vậy thì cái mục tiêu trong tương lai của office anh là gì? Well, you know, my goal is continue to provide excellent service. We làm cost, keep the cost down. Just like a lot of ideas we have done, Sean, that I think it's been great for our community. One we talked about was the apostille, bringing the service. But we do more than that. The lúc Hugh take office 11 years ago, Hugh mở Saturday opening. Oh, wow. So every other month, mình mở Saturday. Tại vì Hugh nghĩ nhiều người ta đi làm, người ta đi học, right? They're so busy. So we open on Saturday. What's better to do as a government agency là mở thứ Bảy. So on Saturday, we do every other month, làm đám cưới với làm passport. And I'm telling you, Sean, we are fully booked, even December fully booked rồi. Yeah. People love the service. So I try to bring service to the community. Giống Hugh mới launch cái mà làm đám cưới á. Yeah. If you came in, Sean, to get married, you can share with your whole family. I can get married again. No? Okay. But if you come to get married, right, and you can share with all your family, even in Vietnam, they can watch the ceremony. Really? For free. We do Zoom ceremony. Zoom luôn? I launched it in my office. Giống Hugh ngày đầu, we barely launched it. Yeah. Hôm đó làm đám cưới á, cái couple này người ta ở Philippines. Yeah. And so 8 giờ, 10:30 in the morning our time. Yeah. 1 giờ
1 a.m. in their time. Oh. All the family watched the wedding. À. And so my job is to make the service better and to keep costs down. Those are what I work for every day. Yeah. Không, anh làm cái đó, Son cảm thấy đây là một cái ý tưởng rất là hay đó. Có thể làm cho family người ta thấy được. Nhưng mà nhiều khi nó cũng bị counter effect đó nha. Tại vì nhiều khi Tom get married mà Tom không muốn girlfriend của Tom thấy. Then they don't have to. It's up to the couple. Cái này là free service. We offer it, but a lot of couple don't have to. Oh, okay. Yeah, it's optional. Yeah. Cái đó là only for people. Like for me, if my brother was in the hospital or he's overseas at service or live in Texas, Houston, wherever, they can watch it. Yeah. So it's up to the couple. Thường những người mà đứng đó làm witness á, thường là staff của anh làm hay là Witness is the couple, the ceremony. Yeah. If nhiều người ta request Hugh làm đám cưới được. But majority of the time my staff perform. Yeah. Because we do 100 to 150 a day. Nhiều quá. Nhiều lắm. Rồi. Like thứ sáu này á là we have over 200 appointments already. So I can't do it all. But my staff, they do a great job. They make the couple leave very happy on the most important day of their life. Yeah, so we make it fun. Yeah. Vui quá ha, coi như là gặp Hugh Nguyễn là happy thôi chứ không có all happy. That's right. Very interesting. Anh đến quận Cam này là cũng lâu lắm rồi. Thì trong cái quá trình như vậy thì anh thấy cái cộng đồng của mình nó phát triển như thế nào? For our community? For our community. You know what, I like Hugh nói Sean á, mỗi lần Hugh lại a community á, I feel love. I feel like our community come together, and every event I go to, like Black April, Tết parade, we're so happy. We all come together and support each other. Then I love it. I'm so happy that I'm Vietnamese American, and Hugh mừng quá là bà ngoại với ông ngoại nuôi. And so I know my culture, the Vietnamese, and mỗi lần vào community của mình đó, I really enjoy it. I love spending time with people and talking to our community about everything that we do. Có cái câu hỏi này nó cũng hơi personal mà Son nghĩ nãy giờ mà Son chưa dám hỏi anh, cho nên là you don't have to answer it if you don't want to, okay? Anh nói là anh tìm được ba của anh. Hai người rất là happy gặp gỡ nhau. Tại vì nhìn anh ở ngoài á, không biết anh là người Việt Nam đâu, không biết anh mang hai dòng máu, tại anh có lẽ là cái dòng máu Mỹ đó nó nhiều quá, trong anh nó lớn áp hết dòng máu Việt Nam, cho nên anh nhìn như là một người Mỹ vậy đó, không khác gì hết á. Vì tại sao tìm được cha rồi mà không đổi họ luôn thành người Mỹ mà anh lại vẫn giữ họ Nguyễn là như thế nào? Yeah, you know what, Sean? Cái question đó very important to me. Tại vì Hugh, you know, my dad now, he have hint, mấy người cái hint đó là Patterson. Then bố của Hugh là then ông là Roy Patterson. So, but you know what? Hugh nghĩ là tại vì ông ngoại với bà ngoại á nuôi Hugh với cho tên là Nguyễn. Lâu quá rồi nên I owe it to my grandparents and my aunts. Nên Hugh không muốn đổi tên là because of that. I told my dad I love that my last name should be Patterson, mà tại vì gia đình với growing up and my name, I want to respect my grandparents. Bà ngoại với ông ngoại không có sống bây giờ, they passed away already. I just love them for raising me, and I want to keep that Wynn's last name. It's important to me. Okay. Very cool. Thì anh là một người sống rất là tình cảm đó. Vậy thì nếu mà anh chưa bao giờ về Việt Nam, ở nhà anh có ăn đồ ăn Việt Nam không? Well, vợ của em là Hispanic. Oh yeah. Cứ tưởng là người gốc Việt luôn. No, we went to high school together. Okay. Bà là we high school sweetheart. Yeah. So we've been together since high school. Yeah. And so bà nấu đồ ăn ngon lắm, but not Vietnamese food. Right. But you know what? She learned from my grandma and grandpa. Bà làm phở ngon lắm. She make good pho. Yeah. And so, but when I go eat Vietnamese food, a lot of time I go grab the food. Yeah. Với hay là đi ăn lunch với Billy, đi ăn đồ Việt Nam. I love Vietnamese food, so I have to eat it every day. Phở hay là taco gì đều ngon á anh. Cái gì cũng ngon hết. Bún bò Huế cũng ngon. I love bún bò Huế. Oh, that's make two of us. Ok, trước khi mà kết thúc cái buổi talk show ngày hôm nay, có một câu hỏi của một vị khách mời trước, a previous guest. Yes. Họ để lại câu hỏi này cho anh. Anh nói hoặc làm gì để đoàn kết những nhóm người mà đang chia rẽ rất sâu sắc? I'll say in English. What do you say or do to unite groups of people who are deeply divided? Well,
what I would say is, you know, lúc mình work together, it's always more powerful and successful. So I believe to bring people together, we have everybody, nhiều người, we all have different opinions, đúng không? One thing I learned with friends and family, I don't talk about religion and I don't talk about politics because we never agree, right? So for me, Hugh nghĩ là community của mình đó, or if we're divided somewhere, I think meeting together and working together, sharing our ideas, and coming together as a team, it's more successful. Because when you unite together, together as one, I think it solves more problem that way, Sean. In my opinion, I think, you know, like I said, we never agree on everything, but it's a common ground. And just to appreciate your opinion and mine. And I think a lot of people, nhiều người ta không nghĩ giống như vậy, right? So if they think like that, and we can come together and talk about things without getting mad, I think things would be better in this world if we came together. Wonderful. Rồi, thêm một câu hỏi nữa từ Sean Lê. Nếu như mà có một thông điệp, thôi hai thông điệp đi. Một thông điệp dành cho những anh chị em live mang hai dòng máu giống như anh muốn nói gì với họ? Và một thông điệp cho tất cả quý vị khán thính giả mà nghe cái chương trình này đó, mà biết về cái câu chuyện của anh rất là thú vị, thì anh cũng muốn nói gì với họ? For the immigration family like me, Hugh nghĩ là con lai là, I mean, you know, we were born during the Vietnam War, and just being immigration was khó lắm rồi. Sống Việt Nam, a lot of people look down on us. Let's be honest, that's what happened, right? Right. And so, and the communists didn't like us because we had an American father and a South Vietnamese mom. And so it was tough. And so, Hugh nghĩ mấy người immigration đó, I always tell them, you know, you're still special. We're all human beings. And then, you know, and even though we had a rough life, treated different, didn't know our parents, I don't think they should never give up. Hugh nghĩ là mấy người immigration, they continue to achieve goals and set goals, and I would recommend to all of them, you know, still look for your parents, look for your dad. It's never too late, right? But time is running out. So I think it's important that the immigration children, including myself, mấy người lai, you know, we're still human beings, and I feel I blend in with our Vietnamese culture very good. I'm very proud of it. Yeah. Vừa ăn được bún bò Huế, vừa ăn được taco. Number one. That's right, number one. Còn với khán giả mà xem chương trình này thì sao? Anh muốn nói gì với họ? Yeah, Hugh nói quý vị là office của Hugh là we're here to phụ quý vị in any documents that you need. Đám cưới thôi chứ không có ly dị. Không ly dị. Yeah. So any important documents, giống vital, birth, death, marriage, FPN, notary, real property recording, passport, all those services. Quý vị đừng có lo. Gọi office của Hugh, có nhiều người Việt Nam làm ở đó. Yeah. Because I believe nhiều người ta don't feel comfortable, right? So nhiều người Việt Nam không nói tiếng Mỹ. Yeah. It's okay. Gọi office của Hugh, or even call Billy Lee. Billy is my outreach person. Nói tiếng Việt nói tiếng Việt Nam. Billy hiền lắm. He helps all the Vietnamese community. Nên Hugh muốn nói quý vị đừng có lo về cái đó. Mà cần cái gì á, visit website là ocrecorder.com, hay là gọi số điện thoại 714 834 2500, or reach out to Billy Lee. Mấy người nào mà muốn qua lại office đó, đừng có lo. We're here to help you. And so Hugh muốn nói quý vị là đừng có lo về cái đó. My job is to make it easier for you and to help our community. Nếu như mà những cô chú bác hoặc là anh chị mà không nói tiếng Anh rành đó, gọi vào số phone đó thì có người nói tiếng Việt không anh? Yeah, Hugh có nhiều staff ở đó, bây giờ có độ 6 staff nói tiếng Việt Nam. Wow. Yeah. Rất là good. So we're there to help. So community của mình, mấy quý vị đừng có lo về cái đó. Mà cần anything, call our office. We're here to help. That's my job. Một lần nữa, những cái dịch vụ của văn phòng anh là giấy tờ nhà cửa, kết hôn, giấy khai tử, giấy khai sanh, rồi còn cái gì nữa mà công chứng nữa. Yeah, so mấy cái service giống Sean nói á, là all those service we do, right?
And so one last thing I forgot to tell you, Sean, is one of the ideas I'm doing soon, hopefully by the beginning of the year, tại vì open branch office, mắc lắm, right? And we have an office in Anaheim and Laguna Hills. But Hugh came up with an idea where we're going to get a van and we're going to take the service out to the community. Oh. So in the near future, Hugh làm passport day anywhere in Westminster Garden Grove. Lúc mà Billy đi như là mấy cái school events, wedding expo, về sau á, mình can issue the birth and do everything at the same time when we're there. Vậy? So the van is getting done right now. Wow. Yeah. Ý anh nói là ngồi trên xe van chạy tới nhà của những quý vị Not đó to luôn. people's house, okay. but we're going to set up at schools and maybe designated a park, area. Công viên hay là gì đó. Yes. Để mà họ làm khỏi đám phải cưới đi luôn, xa. everything. Làm đám cưới luôn. We will announce it beginning of the year, big press release. Big project. Very nice, yeah. Wow. The van's getting custom right now. So I'm excited. Với giống Sean nói á, lúc mà during the pandemic, giống mình nói á, we came up with an idea. We are the first in the country to issue marriage license. Yeah. And we did it in a ticket booth at the parking lot at the Honda Center, and we called it Hitched at Honda Center. And we ended up 9 tháng, 17,000 marriage license, 11,000 ceremonies in 9 months during the pandemic. That's amazing. Big service, yeah. Wow. So I'm proud. Just so our community, quý vị muốn biết đó, là office của Hugh, we're here to help you. Yeah. And that's my message for our community. Great. Cái chi phí cũng rẻ hơn ở ngoài đúng không anh? Yes, our service, every cost is the cheapest in the state. Tại vì đây là cái service của chính phủ mà. Đúng rồi. Không? Của chính phủ quận Cam. So mấy cái fee phải collect là tại vì a lot of fees are set by statute. Right. Nên phải collect. But tại vì Hugh làm nhiều automation, technology, we have good staff, so I'm able to keep costs down. Yeah. Yeah, that's why our cost, Sean, is so cheaper. Yeah. Here's an example. When you record a document with my office, the first page, có 7 đồng à? Wow. The neighboring counties, Los Angeles, San Diego, and Riverside, 14 đồng. We're at 7. So that's one example how cheap we are because of technology and automation and good staff. We're able to keep the cost down. Yeah. Nửa tô phở thôi. Chưa bằng một tô phở nữa. Yeah. Nhưng mà những cái chi tiết mà anh đưa ra, anh cảm thấy là nó sẽ có lợi cho rất là nhiều những cô chú bác anh chị. Là tại vì những người mà họ không biết á, họ ra ngoài họ tìm dịch vụ, những cái service rồi họ chạc thêm tiền nữa. Yes. Còn đây họ không biết là đi thẳng tới nguồn, mà ở trong văn phòng có người nói tiếng Việt nữa, giải quyết mọi vấn đề nhanh lẹ gọn gàng. You know what, Sean, you brought up a great topic. Nhiều người ta làm, Hiếu thấy làm FBN á. They have service people out there. FBN là cái gì anh? FBN là fictitious business name á, so business owner. Nhiều người ta có service ở ngoài đó. Office của Hiếu có 23 đồng file cái FBN à. Trời, rẻ so, like office của Hiếu rẻ hơn đúng không? So, you're right. Any of those service come straight to us. Là you can't go anywhere else. We're the cheapest. Đúng rồi. Biết vậy Son gặp anh sớm là được rồi. Hồi xưa Son file cái này mắc hơn nhiều. Đúng rồi, over $100. Of course. Anyway, cảm ơn anh Hiếu Nguyễn rất là nhiều. Hôm nay đến đây để mà chia sẻ một cái câu chuyện vô cùng thú vị về cái quá trình mà anh lớn lên cũng như là đến định cư tại Hoa Kỳ. Và đặc biệt là câu chuyện mà anh tìm được cha của mình đó. Wow, what a story. I love it. Phải chi mà lúc đó mà anh cảm thấy anh tự ái, anh tủi thân vì một cái câu từ chối ban đầu mà thiếu suy nghĩ của cha mình, mà anh quyết định là anh bỏ cuộc, thì bây giờ anh đâu có được gặp cha nữa đâu, đúng không? Đúng rồi, Sean. I'm glad I didn't give up. It's important because now my kids have a grandfather. Right. So it's a lot of domino effect. Nên mừng quá là tìm được ông mà ông còn sống. Very nice. Và những cái dịch vụ của văn phòng anh đang hỗ trợ cho các cư dân của quận Cam nữa. Cảm ơn anh rất là nhiều và chúc cho anh thật là nhiều may mắn trong tương lai. Thank you, Sean, for having me here. Cảm ơn quý vị.
Cảm ơn quý vị rất nhiều đã đón xem video ngày hôm nay. Mong là quý vị hãy bấm nút subscribe và đừng quên ủng hộ cho ekip chúng tôi bằng cách là vào website informational.com hoặc gọi số phone vào 714-703-6348, 714-703-6348 để mua những cuốn sách hoặc những sản phẩm tốt cho sức khỏe, ủng hộ cho ekip của chúng tôi. Và sau cùng, Son Lê có một lời kêu gọi mong là quý vị hãy tham gia chương trình. Như quý vị biết đó, mục đích của chương trình chúng ta là có thể lắng nghe những câu chuyện từ mọi thế hệ, mọi tầng lớp khác nhau trong cộng đồng, để mà qua đó chúng ta có thể thấu hiểu nhau và xích lại gần nhau hơn một chút, để chúng ta có thể liên kết nhau lại, tạo nên một sức mạnh và tiếng nói của chúng ta sẽ đi xa hơn. Chỉ cần là quý vị có những câu chuyện đem lại giá trị cho cộng đồng, hoặc đơn thuần là những câu chuyện đem lại niềm vui, tiếng cười cho khán thính giả, thì quý vị hãy liên lạc Son Lê qua email ngườiviet2024@gmail.com hoặc số điện thoại 714-703-6348. Mong là quý vị hãy hưởng ứng lời kêu gọi này của Son Lê nhé. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe và hẹn gặp lại quý vị trong những video lần tới. Thân ái kính chào. Kính mời quý cô chú anh chị ghé thăm quán ông trẻ tại Houston, Texas. Quán được thiết kế theo phong cách trẻ trung, khang trang và sạch sẽ. Ngoài cà phê và bánh bê nhê trứ danh, menu của quán được bổ sung nhiều thức uống và đồ dessert phong phú và đa dạng, giúp thực khách có thêm nhiều sự lựa chọn. Đặc biệt, có món bánh cuốn gia truyền 103 năm, trải dài 4 thế hệ, từ Bắc vô Nam và sang tận đến Hoa Kỳ. Ngoài lợi thế nằm trong khu trung tâm người Việt, không gian của quán còn phù hợp cho mọi lứa tuổi, là nơi lý tưởng để tiếp khách từ phương xa, gặp gỡ gia đình, bạn bè. Không chỉ có khách Việt Nam, quán còn thu hút rất nhiều các sắc dân khác đến thư giãn và gặp gỡ cuối tuần với chương trình nhạc sống, hát cho nhau nghe, rất vui tươi, nhộn nhịp nhưng không kém phần ấm cúng. Quý đồng hương phương xa, nếu có dịp ghé thăm thành phố Houston, Texas, hãy ghé thăm quán ông trẻ trong khu Kim Sơn. Cảm ơn sự ủng hộ của tất cả quý vị. Tiết trời mùa thu se lạnh, Big Sale trong mùa thu, Happy Too Easy giảm giá đến 50% off cho nệm memory foam sản xuất tại châu Âu. Rất đẹp, vừa cứng vừa êm ái ấm áp, lại bớt thêm $100 nữa. 10 quý khách đầu tiên gọi vào mua nệm châu Âu này sẽ được tặng thêm một cặp gối trị giá $90. Happy Too Easy chuyên bán nệm cao su cứng chống đau lưng, có finance không tiền lời, có ship nệm đi các tiểu bang. Happy Too Easy 14.191 đường Beach, góc đường 13, thành phố Westminster. 714-897-6100 hay 714-487-7889. Tin vui, Teletron Dallas tại khai trương địa điểm mới vào lúc 10 giờ sáng thứ Sáu ngày 4 tháng 10 tại số 3677 West Emporium Circle, góc đường Chivas, thành phố Mesquite, trong khu CHÄI Supply Headquarters. Điện thoại 972-660-8999. Kính mời quý đồng hương cùng tham dự cuộc đại hạ giá và nhạc hội đại khai trương hoàn toàn miễn phí, được tổ chức ngay trong tiệm suốt 3 ngày, thứ Sáu ngày 4, thứ Bảy ngày 5 và Chủ nhật ngày 6 tháng 10. Quy tụ nhiều ca nghệ sĩ nổi tiếng: Hương Lan, Mạnh Quỳnh, Thế Sơn, Nguyễn Hồng Nhung, Carol Kim, Phương Hồng Quế, Philip Huy, Mỹ Huyền, Gia Huy, Lâm Thúy Vân, Trúc Lam, Trúc Linh, Linda Trang Đài, Tommy Ngô, Đăng Vũ, Thanh Trúc, Tuấn Quỳnh, Leon Vũ, Nguyễn Tiến Dục, Vũ Quang Vinh, Andy Quát, MC Nam Lộc, Giáng Ngọc, ban nhạc Hoàng Nghĩa, âm thanh Thông Nguyễn. Đặc biệt trong suốt 4 ngày đại khai trương Teletron Dallas địa điểm mới, tặng quà cảm tạ cho 100 khách hàng đầu tiên mỗi ngày từ thứ Sáu ngày 4 đến thứ Hai ngày 7 tháng 10. Đồng thời đại hạ giá 10 đôi đũa tre chỉ 1 đồng, thố đất nung kho tộ chỉ 2 đồng 48, nồi cơm điện steamer 10 cấp 19 đồng 99. Yến có trộn đông trùng hạ thảo 1 hộp 6 hũ chỉ 48 đồng, mua 10 tặng 1. Sâm đại hàng 6 tuổi cô đặc 1 hộp 2 hũ chỉ 46 đồng, nồi cơm điện nhỏ gọn 19 đồng 99. Ghế massage 4D Panasonic MAF1 giá 10.000 đồng, sale 4.999 đồng. Nệm cứng chống đau lưng Italy 20 năm warranty, sale 50% off chỉ 999 đồng. Mua cùng một lúc 2 thiết bị khoa thẩm mỹ Avology Ineo Totale và Lâm Ninh Laser được tặng quà 1.800 đồng. Mua ghế massage 17.000 đô la, hay cánh tay mở đóng như cửa xe hơi, hay ghế massage Decor 2 15.000 đô la với kỹ thuật tinh tiến nhất made in Japan, hoặc bàn ăn mặt đá cẩm thạch 100% made in Italy được tặng thiết bị y khoa thẩm mỹ Avology Ineo Totale made in Israel trị giá 11.950 đô la. Kính mời quý đồng hương nhớ đến tham dự cuộc đại hạ giá và tặng quà vô cùng hấp dẫn cùng nhạc hội đại khai trương Teletron Dallas địa điểm mới hoàn toàn miễn phí, được tổ chức ngay trong tiệm suốt 3 ngày, thứ Sáu ngày 4, thứ Bảy ngày 5 và Chủ nhật ngày 6 tháng 10. Teletron Dallas địa điểm mới tọa lạc tại 3677 West Emporium Circle, góc đường Chivas, thành phố Mesquite, trong khu CHÄI Supply Headquarters. Điện thoại 972 660 8999.
972 660 8999. Tiệm mở cửa từ 10 giờ sáng mỗi ngày. Kính thưa quý vị, Sean Lê muốn giới thiệu đến quý vị một nhà tài trợ cho chương trình ngày hôm nay. Đó là văn phòng In Good Hands Tax Services, là sự lựa chọn tuyệt vời cho các tiệm nail, nhà hàng và các doanh nghiệp nhỏ khác cần sự hỗ trợ về thuế. Khi đến với văn phòng In Good Hands Services, quý vị có thể hoàn toàn yên tâm vì văn phòng sẽ giải quyết mọi rào cản về ngôn ngữ. Đội ngũ chuyên viên của văn phòng thông thạo tiếng Anh lẫn tiếng Việt sẽ bảo đảm rằng mọi thông tin liên quan về thuế sẽ đều được diễn đạt một cách chính xác, rõ ràng và dễ hiểu. Hơn nữa, văn phòng rất hãnh diện về kiến thức sâu rộng về hệ thống IRS và khả năng điều hướng qua các quy trình phức tạp của nó. Với hơn 100 năm kinh nghiệm của tất cả những nhân viên văn phòng gộp lại, In Good Hands Tax Services hiểu rõ các cách thức hoạt động của IRS và biết cách tối ưu hóa tình hình thuế của quý vị trong khuôn khổ của pháp luật. Sự am hiểu này giúp văn phòng đưa ra những lời khuyên có giá trị và chiến lược khai thuế hiệu quả cho các doanh nghiệp của quý vị. Đừng để những vấn đề thuế má trở thành gánh nặng cho doanh nghiệp của quý vị. Hãy để In Good Hands Tax Services đồng hành cùng quý vị, mang lại sự an tâm và hiệu quả trong mọi vấn đề liên quan đến thuế. Quý vị hãy liên lạc ngay với công ty qua số điện thoại 714 643 9079, 714 643 9079. Cảm ơn tất cả quý vị. Kính mời quý cô chú anh chị vào trang nhà www.seanleyshow.com hoặc gọi điện thoại vào để mua sắm cho các mặt hàng rất tốt cho sức khỏe như là CHdựi giúp tăng cường hệ miễn dịch, chống vi khuẩn và nâng cao sức đề kháng cho cơ thể. CH蠕i giúp điều hòa huyết áp, giúp máu huyết lưu thông, ngăn ngừa đột quỵ, tăng khả năng tập trung của trí não, chống mệt mỏi lao lực, giảm căng thẳng thần kinh, hỗ trợ điều trị bệnh mất ngủ, giảm lượng cholesterol, hỗ trợ điều trị bệnh tiểu đường, giảm lượng đường trong máu, ngăn ngừa tăng cân và giảm mỡ thừa trong cơ thể, giúp giải độc gan, phục hồi chức năng gan, phòng ngừa các bệnh về gan như viêm gan, gan nhiễm mỡ, xơ gan, hỗ trợ hạn chế sự phát triển của tế bào ung thư. CH蠕i giúp làm chậm quá trình lão hóa, thải độc, giảm nếp nhăn, tăng sự đàn hồi và săn chắc cho da, kéo dài tuổi thọ. Sản phẩm này đã sẵn sàng được gửi đi ngay hôm nay. Ngoài CH蠕i ra, chúng tôi còn có hồng sâm và MSM. MSM làm giảm đau nhức, viêm xương khớp, thoái hóa khớp, giảm nguy cơ mắc bệnh loãng xương, giúp xương chắc khỏe, cứng cáp, làm sản sinh nhiều tế bào tạo xương và hạn chế các tế bào hủy xương, ngăn chặn việc bị giòn xương và yếu xương, giảm đau mỏi lưng, khớp gối, bả vai, tăng cường sức khỏe và đồ đàn hồi cho sụn, khớp xương, chống oxy hóa, làm giảm quá trình thái hóa, bào mòn, hư hại sụn khớp, thúc đẩy xương khớp phục hồi nhanh sau chấn thương, làm cho cơ bắp trở nên dẻo dai và các cơ bắp được trơn tru, mềm mại hơn. Sản phẩm này sẽ được ship đi vào đầu tháng 12 năm 2023. Hai sản phẩm này hiện đang có chương trình khuyến mãi mua 5 tặng 1 và rất thích hợp làm quà cho mùa lễ Tết sắp tới. Ngoài ra, free shipping trên toàn nước Mỹ với tất cả order từ $299 trở lên. Quý vị hãy order online at www.seanleyshow.com hoặc gọi vào số điện thoại 714 703 6348, 714 703 6348. Cảm ơn quý vị rất nhiều đã yểm trợ cho Sean Lê TV.